thai đã chết lưu trước đó hay còn sống? Nếu chết lưu từ trước thì sao sản phụ lại chuyển dạ bình thường? Tại sao không tiến hành siêu âm cho sản phụ trong quá trình thăm khám? Là những câu hỏi cần giải đáp trong sự việc xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh. Vừa qua, dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Liên quan đến vụ việc trẻ sơ sinh tử vong với nhiều vết đứt trên cổ, mới đây, Bộ Y tế vừa có công văn hỏa tốc yêu cầu Sở Y tế Hà Tĩnh báo cáo nhanh vụ việc báo chí phản ánh về trường hợp này. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bởi rất khó để tin rằng, bác sĩ trưởng khoa sản lại kéo đứt lìa đầu đứa trẻ sơ sinh. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Càng khó có thể tin được, bác sĩ chuyên khoa răng, hàm, mặt lại được phân công trực chính sản khoa, nhưng tất cả lại là sự thật trong vụ việc chấn động mới xảy ra ở Bệnh viện Đa khoa huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh. Bệnh viện Đa khoa huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh. Báo cáo thai chết lưu đã 7 ngày nhưng trước đó nữ hộ sinh vẫn đo được tinh thai. Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Tĩnh gửi Bộ Y tế ngày 2 tháng 7, sau khi tham vấn ý kiến của các chuyên gia sản khoa, qua hình ảnh nhận định thai chết lưu trên 7 ngày, bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo tường trình của nữ hộ sinh Hoàng Thị Định cho biết, thời điểm sản phụ Tình nhập viện, chị là người trực tiếp thăm khám, xác định sản phụ thai 35 tuần, tử cung đã mở 4 phân giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Các bác sĩ có liên quan trong vụ việc. Còn hộ sinh Hoàng Thị Trinh thì cho biết, quá trình vào chờ sinh, sản phụ Tình được thăm khám, nghe tin thai 3 lần. Lần đầu vào 9 giờ 39 phút ngày 30 tháng 6, lần thứ hai vào 12 giờ trưa và lần thứ ba vào 15 giờ cùng ngày. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cả 3 lần tinh thai đều đập bình thường, dao động từ 118 đến 130 lần phút. Như vậy, các nữ hộ sinh đều xác định sản phụ nhập viện trong tình trạng bình thường, tinh thai nghe được trong cả 3 lần nghe. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Anh Nguyễn Sĩ Chiến, sinh năm 1977, chồng sản phụ cũng khẳng định, lúc đưa vợ vào nhập viện, phía y bác sĩ thăm khám cho biết cổ tử cung đã mở 4 phân, tinh thai và sức khỏe sản phụ hoàn toàn bình thường, chờ sinh thường. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, ông Phạm Hồng Cường, Phó Giám đốc bệnh viện lại cho rằng thai nhi khả năng đã chết lưu trước đó. Việc nghe được tinh thai của nữ hộ sinh có thể là không chính xác, tư thế nghe sai nên nghe không đúng. Phó Giám đốc bệnh viện Phạm Hồng Cường cho rằng thai nhi đã chết lưu trước đó. Ảnh BVPL. Theo chuyên gia y tế tiến sĩ, cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bác sĩ Bùi Chí Thương, Bộ môn Phụ sản, Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh, khẳng định, nếu thai lưu, tất cả hệ mạch máu không thể hoạt động được. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Do đó, tuyệt đối không thể nhầm lẫn tiếng động mạch thai nhi thành tiếng tim. Đây là điều cần khẳng định rõ. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhân viên y tế chỉ có thể nhầm tiếng động mạch của người mẹ với tinh thai. Tuy nhiên, trường hợp này rất hiếm khi xảy ra, lỗi này thường do sự bất cẩn, nhầm lẫn của nhân viên y tế trong quá trình thăm khám. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vậy điều gì dẫn đến sự sai sót này? Đây là điều khiến nhiều người thắc mắc. Tại sao thai chết lưu nhưng mẹ vẫn chuyển dạ bình thường? Theo báo cáo, tình trạng thai nhi sau khi sổ, da đầu bị bong trợt, da bàn tay, bàn chân bị bong tróc, phồng rộp, da bụng, da bìu bị bong trợt. Hình ảnh của thai chết lưu trên 7 ngày. Theo như nhận định về kết luận này, Thạc sĩ bác sĩ Lê Thế Vũ, trưởng khoa sản nhiễm trùng, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội, cho rằng thai đã chết lưu 7 ngày rất khó để sản phụ có cơn co tự nhiên, chuyển dạ. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thông thường, các bác sĩ phải tiêm thuốc để sản phụ có cơn co, đẩy thai ra ngoài. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Bên cạnh đó, tiến sĩ bác sĩ Bùi Chí Thương cũng cho rằng, trường hợp mẹ chuyển dạ nhưng thai đã chết lưu, bác sĩ chỉ cần quan sát nước ối sẽ phát hiện bất thường. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bởi khi đó, nước ối thường bẩn đục, da của thai lưu thường bong tróc hay thẫm màu vì nhúng trong nước ối lâu ngày. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không siêu âm cho sản phụ trong quá trình thăm khám. Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Tĩnh, sau khi nhập viện, sản phụ Tịnh được chỉ định thực hiện xét nghiệm máu, tổng phân tích nước tiểu, theo dõi tim thai và cân co tử cung. Bác sĩ trực không chỉ định siêu âm cho sản phụ này. Đáng nói, theo kíp đỡ đẻ, bác sĩ Nguyễn Hữu Quyền là vị bác sĩ được giao trực chính sản khoa, cũng là bác sĩ tham gia đỡ đẻ ban đầu cho sản phụ Nguyễn Thị Tình. Tuy nhiên bác sĩ Quyền lại là bác sĩ chuyên khoa răng, hàm, mặt. Trong cuộc làm việc với PV, ông Phạm Hồng Cường, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Đức Thọ cũng xác nhận điều này. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sản phụ Tịnh đang phải điều trị tại Bệnh viện Đa khoa, điều khiển Đức Thọ. Theo bác sĩ Bùi Chí Thương, siêu âm là cách tốt nhất để đánh giá tình trạng thai nhi còn sống hay đã chết lưu. Giọng độc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong trường hợp thai lưu, hình ảnh sẽ thể hiện rõ trong màn hình siêu âm. Sở Y tế Hà Tĩnh cũng nhận định việc thăm khám, theo dõi, chăm sóc của kíp trực không đúng quy trình của Bộ Y tế dẫn đến việc không phát hiện thai chết lưu trước khi vào viện. Bác sĩ trực không chỉ định siêu âm thai dẫn đến không chẩn đoán được tình trạng của thai nhi. Giọng độc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bác sĩ kéo quá mạnh tay làm cháu bé đứt cổ dẫn đến chết. Trước giả thiết bác sĩ kéo quá mạnh tay làm cháu bé đứt cổ dẫn đến chết, ông Phạm Hồng Cường lý giải theo kiến thức y khoa thì cổ trẻ sơ sinh có thể chịu đựng được lực kéo từ 50 đến 60 kg. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, có rất nhiều người đặt ra nghi vấn về vết đứt gọn gàng quanh cổ cháu bé có thể do ngoại lực như kéo, các tầng sinh môn, kẹp. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhận định về việc này, Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đức An, khoa sản, Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Đồng Nai, cho rằng đối với thai bình thường, không to, nếu sản phụ đã mang bầu lần thứ 5 và ở tuần 35, khả năng đứt cổ khó có thể xảy ra. Trả lời trên Vietnamnet, một nữ bác sĩ khác cho rằng trẻ đã chết lưu vài ngày khác hoàn toàn với thai nhi mới tử vong. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu thai chết lưu, bị hoại tử, thối rữa khi bị tổn thương rất khó để khâu nối lại vì thịt đã mũn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chính vì vậy, nguyên nhân cháu bé bị đứt cổ dẫn đến chết vẫn là một câu hỏi còn bỏ ngỏ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện vào cuộc. Theo nguồn tin trên báo VVTL, trước sự việc gây sốt vừa xảy ra trên địa bàn, có dấu hiệu ekip đỡ đẻ tắc trách, dẫn tới cái chết đau lòng của đứa trẻ sơ sinh. Thượng tá Trần Hải Trung, Phó trưởng Công an huyện Đức Thọ cho biết, phía đơn vị đã nắm thông tin và cử cán bộ điều tra đến Bệnh viện Đa khoa huyện Đức Thọ thu thập thông tin, hồ sơ, xác minh làm rõ. Theo Thượng tá Trần Hải Trung, Công an huyện sẽ triệu tập những cán bộ có liên quan để lấy lời khai, xác định vai trò, trách nhiệm cụ thể. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Phía Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Thọ, Viện trưởng Nguyễn Anh Hào cho biết, đơn vị đã nắm thông tin qua báo chí, đã trao đổi với lãnh đạo Công an huyện, đề nghị vào cuộc điều tra, thu thập chứng cứ để xử lý tin báo ban đầu. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước mắt, đã đề nghị công an cử cán bộ điều tra làm việc với gia đình nạn nhân, làm việc với bệnh viện và kíp đỡ đẻ. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Quá trình điều tra, xác minh, có dấu hiệu tội phạm thì sẽ khởi tố để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Như trước đó đã thông tin, 8 giờ sáng ngày 30 tháng 6, chị Nguyễn Thị Tình, trú tại xóm Làng Hội, xã Phú Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh có dấu hiệu chuyển dạ, được gia đình đưa đến Bệnh viện Đa khoa huyện Đức Thọ thăm khám bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tại đây, sản phụ Tình được thăm khám 3 lần thì cả 3 lần đều kết luận tim thai và sức khỏe bình thường. Cho đẻ thương cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến 18 giờ 30 phút, chị Tình bắt đầu đau dữ dội, tử cung mở hết và được đưa lên bàn đẻ. Bác sĩ Quyền, Hồ Sinh Định và Hồ Sinh Chinh là người trực tiếp thăm khám, đỡ đẻ cho sản phụ Tình. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi đầu sản nhi ra ngoài, phần lưng và vai mắt trong người mẹ, kiếp trực đã gọi bác sĩ Đức đến hỗ trợ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Quá trình này, bác sĩ Đức cầm tay kéo khiến cổ sản nhi bị đứt dài 8 cm, phải khâu 8 mũi. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến 19 giờ 20 phút cùng ngày, gia đình sản phụ nhận được thông báo cháu bé đã tử vong do thai chết lưu. Thấy thi thể con được quấn khăn trắng kín cổ, chồng sản phụ Tình mở ra xem thì phát hiện sản nhi có vết đứt quanh đã được khâu lại. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Gia đình nạn nhân cho rằng cháu bé đã bị kiếp trực làm tử vong trong quá trình đỡ đẻ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Còn bệnh viện cho rằng nguyên nhân bị lưu thai trước đó nhưng kiếp trực đã nhận định sai vì nghe nhầm nhịp tim với động mạch. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm